Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh Người Miền Quê. Thì từ xưa tới giờ chúng ta vẫn quan niệm rằng ăn trứng sống sẽ bổ dưỡng hơn là ăn trứng chín. Thì chính cái quan niệm này đã gây ra rất là nhiều cái luồng tranh cãi giữa những người tiêu dùng. Sở dĩ mình nói chỉ trong người tiêu dùng thôi là bởi vì những người mà có kiến thức về y học, về khoa học, về dinh dưỡng thì họ đã biết rất rõ thực tế, biết rất rõ sự thật ăn trứng sống là như thế nào rồi. Cái việc còn lại chỉ là cái sở thích của họ mà thôi. Họ ăn trứng sống đơn giản là vì họ thích. Và cái thực tế mà mình mới nói đó là nó như thế nào thì mời các bạn hãy cùng mình bắt đầu tìm hiểu bằng một cách đơn giản nhất mà chúng ta vẫn thường hay làm với món trứng. Chào các bạn. Trứng thì có thể chế biến được rất là nhiều món, nhưng mà phổ biến nhất, dễ làm nhất, dễ ăn nhất vẫn là trứng chiên và trứng luộc. Mà trong đó thì hai cái món chúng ta thường ăn với trứng sống đó chính là món trứng luộc lòng đào và trứng chiên ốp la. Thì bây giờ thì mình sẽ làm hai món này nha các bạn. Trước tiên thì mình sẽ luộc trứng lòng đào. Mình canh khoảng 5 phút cho trứng nó chín cái phần lòng trắng thôi, còn lòng đỏ nó vẫn còn sống. Sau đó mình sẽ làm tiếp món trứng chiên ốp la. Thì trứng chiên ốp la thì cũng chỉ chiên chín cái phần lòng trắng thôi, còn lòng đỏ vẫn còn sống nha các bạn. Và đây là cái trứng luộc lòng đào mình vừa luộc lúc nãy. Chúng ta sẽ xem cái lòng đỏ còn sống của nó với kính hiển vi để xem có vi khuẩn hay không, và vi khuẩn nó còn sống hay nó đã chết nha các bạn. Chúng ta sẽ đập cái vỏ trứng ra để xem thử nha các bạn. Để mình lật bên trong lòng đỏ đó, xem bên trong nó có chín hay chưa nha các bạn. Rồi, lòng đỏ nó vẫn còn sống nha các bạn. Đúng lòng đào luôn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lấy một ít lòng đỏ cho lên lâm kính để xem với kính hiển vi nha các bạn. Đây nè các bạn hãy nhìn lòng đỏ của chúng ta trên kính hiển vi đi. Mọi sự sống nó vẫn còn tồn tại và nó vẫn còn hoạt động rần rần trong đó nha các bạn. Như mình đã nói rất nhiều lần trong những video trước, cũng như là những cái chia sẻ trong các buổi livestream, rằng khi con gà nó có bệnh gì á, thì trong trứng của nó cũng chứa vi khuẩn của bệnh đó. Chưa kể là trứng gà còn có thể bị nhiễm khuẩn từ rất nhiều nguồn bên ngoài. Ví dụ như là khi con gà nó đẻ trứng á, thì trứng của nó sẽ chạm xuống nền chuồng, mà nền chuồng gà thì không hề sạch sẽ. Ngoài ra trứng nó còn bị nhiễm khuẩn từ các khâu như là vận chuyển, như là dự trữ nữa. Vậy thì tại sao chúng ta lại không làm chín trứng trước khi ăn, mà lại chọn cái cách ăn trứng sống để rồi chúng ta tự rước nguyên cái ổ vi khuẩn này vô người hả các bạn?
Và bây giờ thì mình sẽ xem thử cái lòng đỏ của món trứng chiên ốp la xem sao nha các bạn. Đó các bạn thấy không? So với cái món trứng luộc lòng đào thì với cái món trứng chiên ốp la thì tình hình sự sống của vi sinh trong lòng đỏ nó vẫn y chang nhau. Các bạn hãy nhìn kỹ đi. Thì theo nghiên cứu của trường đại học Tokyo, Nhật Bản, thì khi chúng ta ăn trứng sống thì cơ thể chúng ta nó chỉ hấp thu được khoảng 30% chất dinh dưỡng bên trong trứng mà thôi. Nhiều nhất thì cũng ở mức 50%. Thì như mình cũng đã nói rất nhiều ở các video trước là chỉ khi qua nhiệt độ thì những cái nối đôi, nối ba trong cấu trúc phân tử tế bào bên trong trứng nó mới bị cắt đứt đi. Và lúc đó thì cơ thể chúng ta mới hấp thu được chất dinh dưỡng từ trứng. Còn khi những cái nối đôi, nối ba đó nó vẫn còn nguyên thì chúng ta có ăn vô thì chúng ta cũng sẽ, thì trứng nó cũng sẽ bị đào thải ra ngoài hết. Chưa kể là khi chúng ta ăn trứng sống, chúng ta còn rước thêm cả đống vi khuẩn vào người như các bạn thấy trên màn hình này. Ngoài ra thì ở trong trứng gà sống còn có một loại chất là protein avidin. Cái chất này nó sẽ ngăn cản cơ thể chúng ta hấp thu biotin. Mà biotin là một cái vitamin nhóm B, nó hòa tan được trong nước, hay còn gọi là vitamin B7. Vitamin B7 nó sẽ giúp cơ thể chúng ta sản xuất được các cái chất axit béo và glucose. Như vậy thì chúng ta ăn trứng sống đồng nghĩa với việc chúng ta đã tự loại bỏ cái vitamin B7 ra khỏi cơ thể của chúng ta. Thì lúc đó chúng ta sẽ thường xuyên bị viêm da nè, bị viêm lưỡi nè, hay nổi đẹn ở miệng nè, bị đau cơ, mệt mỏi, chán ăn, bị thiếu máu và bị rụng tóc nữa đó các bạn. Ngoài ra thì trứng gà là một cái loại thực phẩm mà nó rất khó để kiểm soát nguồn gốc cũng như là kiểm soát cái hạn sử dụng. Các bạn cầm một cái trứng lên, làm sao các bạn biết trứng đó từ đâu ra? Trứng đó được nuôi trong môi trường sạch sẽ hay là dơ bẩn? Trứng đó là trứng mới hay trứng cũ? Trứng được đẻ ra từ con gà mạnh khỏe hay là con gà có mầm bệnh? Đúng không? Làm sao các bạn biết được? Vì vậy mà mình nghĩ các bạn nên cân nhắc thật kỹ trong cái việc ăn trứng sống. Nếu các bạn ăn để vui chơi, để thưởng thức cái vị của trứng sống thì cũng được đó. Nhưng mà cũng nên nghĩ đến những cái con vi khuẩn có trong trứng sống như chúng ta đang thấy trên màn hình. Mà nhất là vi khuẩn Salmonella nha các bạn. Nó có rất nhiều trong trứng sống nha các bạn. Nguy cơ gây ngộ độc thực phẩm rất là cao khi mà cơ thể chúng ta ăn phải con vi khuẩn này. Còn nếu như mục đích của các bạn ăn trứng sống là để bồi bổ sức khỏe thì các bạn nghĩ xem, giữa cái việc cơ thể chúng ta chỉ có thể hấp thu được 30% chất dinh dưỡng khi ăn trứng sống và khoảng 99% dinh dưỡng được hấp thu khi ăn trứng chín, thì cái nào nó sẽ bổ dưỡng cho cơ thể các bạn hơn? Vì vậy, qua những gì mà mình nói nãy giờ, mình chỉ muốn khuyến khích các bạn khi ăn trứng thì hãy chế biến chín và nên mua trứng gà ở những cái cơ sở uy tín, đảm bảo chất lượng để có thể là đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, để các bạn có thể tận dụng được triệt để các cái chất dinh dưỡng có sẵn trong trứng và để chúng ta có một sức khỏe thật tốt hơn nha các bạn. Và vừa rồi thì chúng ta cũng đã tìm hiểu qua cái vấn đề là trứng sống là như thế nào và có nên ăn hay là không nên ăn trứng sống. Vì còn lại là ở bản thân các bạn suy nghĩ như thế nào và các bạn thấy có nên ăn hay không là tùy ở các bạn. Hy vọng là cái video này sẽ giúp ích cho các bạn một phần nào đó về kiến thức, về thực phẩm, về an toàn vệ sinh trong ăn uống. Nếu các bạn thấy video này có ích thì các bạn nhớ like, share cũng như là bấm đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nha các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn và gia đình một ngày thật là vui vẻ, hạnh phúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau.